Get started. So today we're going to talk about how technology is changing the music industry. We're going to talk about how the ways in which music is recorded, promoted, and distributed have really changed. Then I'd like to talk about some of the legal issues, copyright issues that come with some of these changes. And these raise questions about how to deal with those issues, whether you can really protect against copyright infringement, and how much effort you should put into protecting copyright, okay? So hôm nay tôi sẽ nói về công nghệ đã thay đổi cái nền công nghiệp âm nhạc như thế nào và những cái cách mà âm nhạc được làm ra, được quảng bá và được phân phối, cũng như là những cái vấn đề về pháp lý như là vấn đề bản quyền và những cái câu hỏi đang dấy lên về cái việc là làm sao để chúng ta có thể giải quyết, ta có thể bảo vệ được bản quyền, cũng như là những cái nỗ lực để bảo vệ bản quyền của âm nhạc. that's what we'll cover today. First, I'd like to point out that the overall major change has been in the democratization of all the aspects of the music industry. What I mean is, any member of the general public with a relatively new computer, common software, and high-speed access to the internet has the tools needed to create, distribute, and promote music. So let's start by taking a look at the making of music. Now, many of the computers nowadays come with the tools of a professional recording studio, and the musicians themselves can learn how to use these user-friendly programs and make their own high-quality, really innovative sound recordings. A musician no longer needs a recording contract, money from a recording company to make high-quality recordings. In fact, you don't even need to be a musician to make music. And as you can imagine, this results in quite a few more recording artists out there now. Và thứ nhất, tôi sẽ nói về cái thay đổi chung, đó chính là cái sự dân chủ hóa ở mọi khía cạnh của nền công nghiệp âm nhạc. Thì cái điều này nó dẫn đến là tất cả mọi người chỉ cần có một cái máy tính, một phần mềm và cái phương tiện truy cập tốc độ cao vào mạng internet, thì họ đã có cái công cụ để phân phối và quảng bá âm nhạc. Về cái việc làm nhạc thì máy tính nó có các cái công cụ để ghi nhạc, để làm nhạc chuyên nghiệp, như là trong các cái studio làm nhạc, và những nhạc sĩ có thể sử dụng những cái chương trình thân thiện với người dùng này để tạo ra những cái bản nhạc có chất lượng, và họ không cần phải ký hợp đồng làm nhạc hay là cần tiền từ các cái công ty làm nhạc nữa. Và thậm chí bạn có thể không cần phải là một nhạc sĩ thì bạn vẫn có thể làm nhạc được. Và cái điều này dường như đã tạo ra nhiều nhạc sĩ hơn trong cái thời điểm hiện nay. You're probably thinking that with so much music out there, does it make it harder to promote your work so people know about it? Well, not really, because music promotion has been democratized too. On the internet, anyone can be a critic. People post reviews on lots of different music sites such as Amazon.com, Rhapsody.com, and there are also thousands of weblogs, blogs, where people give their opinions on music and where musicians can talk about their music. Many people even create their own audio blogs, radio shows you can download for free. So really now
anyone can be a DJ. These tools for promotion used to belong only to the big music industry companies. But now they've gone from being in the hands of a few to being in the hands of the many. So, nhiều nhạc bây giờ thì họ sản xuất ra nhiều âm nhạc hơn thì họ mới suy nghĩ đến việc là liệu nó có khó khăn hơn để quảng bá âm nhạc của mình hay không. Thì không phải là vì nền công nghiệp âm nhạc đã bị dân chủ hóa, mà trên internet thì mọi người đều có thể là một nhà phê bình âm nhạc. Có rất nhiều trang web mà họ có thể vào để họ đưa ra ý kiến, và những nhạc sĩ có thể nói về âm nhạc của họ. Và nhiều người còn tạo ra những cái trang blog cho mình để đưa âm nhạc của họ cũng như là những cái chương trình radio lên, và để người dùng có thể tải về miễn phí. Và những cái công cụ này từng chỉ được dùng bởi các công ty sản xuất âm nhạc lớn thì bây giờ đã trở nên phổ biến với nhiều người hơn trên internet. we've talked about how making music and promoting music has been democratized. Now let's look at distribution. Now you probably know that this is the area that has raised a lot of controversy in the past few years. How people get and share music. We all know that digital downloads of MP3 files are now, really becoming one of the most popular ways to get new music for personal use. There are many sites where you can buy single songs or whole albums. Do they still call them that? Maybe I should say collections. I don't know, anyhow. Most people who are downloading music do it by file sharing. File sharing, a peer-to-peer network, sometimes called a P2P network. Now, this is a type of internet network that lets its users connect and access files on each other's computers. In other words, sharing music with your friends and families is something that has been going on a long time. But now, you can share your music with people all over the world. You don't need to know them. And this is why it's caused so much controversy. Và trong cái việc và chúng ta sẽ nói về cái việc phân phối nhạc. Và cái việc này nó cũng tạo ra nhiều cái tranh luận trong những năm gần đây. Thì chúng ta có thể thấy là cái việc tải nhạc số nó đã trở thành cái cách phổ biến nhất để cá nhân có thể lấy nhạc về và sử dụng. Và tạo ra rất là nhiều những cái trang mà chúng ta có thể mua nhạc. Và nhưng mà hầu hết là chúng ta sẽ tải nhạc về bằng cái cách là chia sẻ file trong cái mạng gọi là cái mạng ngang hàng hay là mạng B2B. Và cái mạng này nó sẽ cho phép người dùng có thể kết nối và truy cập cái file trên máy tính của những người khác. Và đây cũng chính là cái lý do tại sao mà nó lại dấy lên nhiều tranh cãi đến như vậy. There are legal gray areas about all this file sharing, but most of it is illegal. It violates copyright. Copyright, the U.S. laws and international agreements on ownership and rights to distribute. In this case, intellectual property in the digital environment. So the bottom line here is the same tools that make music easier to record, promote, and distribute also make it easier to steal. But who is breaking the law? Who should be punished or restricted? Should the makers of file sharing software or file sharing websites be punished?
After all, peer-to-peer networks can be used in legal ways. So that means restricting the use of these networks could make legal distribution of information and music much more difficult. Và cũng có những cái quy định không rõ ràng về cái điều này. Nhưng mà gần như là cái điều này nó là không hợp pháp về bản quyền. Bản quyền ở đây là bản quyền trong luật pháp của Hoa Kỳ và đồng thuận quốc tế về bản quyền và quyền phân phối nhạc, sở hữu trí tuệ trong môi trường số. Và các công cụ làm nhạc mà chúng ta đề cập tới, nó giúp chúng ta dễ tạo ra những cái bản nhạc cũng như là quảng bá và phân phối âm nhạc. Nhưng mà nó cũng sẽ khiến cho những cái bản nhạc dễ bị đánh cắp hơn. Vậy thì câu hỏi đặt ra là ai đang phá luật và ai đang phải gánh chịu cái trách nhiệm này? Liệu có phải là người tạo ra những cái trang web để chia sẻ file thì họ sẽ bị phạt hay không? Và vì là mạng ngang hàng thì được dùng hợp pháp, cho nên là phân phối nhạc và thông tin thì sẽ trở nên khó khăn hơn để mà nói về việc là hợp pháp chúng. But really, let's be realistic. Even though there are legal ways to use these networks, it's important to note that currently 90% of music downloaded at these types of sites violates copyright. In other words, P2P networks are popular and make money because people are using them to trade music illegally. Now take a look at these statistics. You don't need to write these down. They won't be on the test. Okay. In 2005, in the US, 60 million people used file sharing networks. 2.5 billion music files are traded every month. And though many types of files were traded, that's images, video, software, 75% of the files were music. These facts raise a lot of questions about copyright in music. How can we stop or at least reduce copyright infringement? Ok, vậy thì thậm chí là có những cái cách mà hợp pháp để sử dụng những cái mạng ngang hàng này, thì chúng ta cũng phải chú ý rằng là 90% âm nhạc được tải về là nó vi phạm bản quyền. Tức là cái mạng B2B, mạng ngang hàng này thì nó đang phổ biến và tạo ra tiền từ cái việc là mọi người sử dụng và trao đổi âm nhạc một cách bất hợp pháp. Và chúng ta sẽ xem xét một vài cái dữ liệu. Vào năm 2005 thì ở Hoa Kỳ có 60 triệu người sử dụng cái mạng ngang hàng, cái mạng chia sẻ file này, và 2,5 tỷ file nhạc đã được trao đổi vào mỗi tháng. Và những cái thể loại mà file được trao đổi đó chính là những cái file về hình ảnh, video và phần mềm, nhưng mà 75% là âm nhạc. Và những cái số liệu này nó đã làm dấy lên nhiều câu hỏi về bản quyền cũng như là âm nhạc. Làm sao để chúng ta có thể hạn chế được cái vi phạm bản quyền? This is where the companies that make the technology and the companies and people that make the music disagree. Let me explain. Okay. The music companies
and many musicians believe that we need to restrict file sharing on the internet more. They feel companies that make it easy to share files illegally and make money from it should not be allowed to operate. And they want file sharing technology companies to install security devices that make it harder to copy and share music. Now, this is important, not only to protect their companies, but also the artists who write and perform the music. Ok. Đây chính là cái quan điểm, cái ý mà nó khiến cho các công ty và mọi người bị không đồng tình với nhau, và những công ty cũng như là nhiều nhạc sĩ tin rằng chúng ta nên hạn chế cái việc chia sẻ file trên mạng internet, và họ cảm thấy rằng công ty mà làm cho cái việc chia sẻ file nó trở nên dễ dàng hơn để thực hiện một cách là không hợp pháp và kiếm được tiền từ cái việc đó thì không có nên được cho phép hoạt động. Họ muốn là những cái công ty này thì sẽ cài đặt một cái thiết bị bảo vệ làm cho cái việc mà sao chép và chia sẻ âm nhạc nó trở nên khó khăn hơn. Cái điều này nó quan trọng đối với cái việc là bảo vệ các công ty cũng như là những nhạc sĩ đã viết và trình diễn âm nhạc. Who will pay the artists for the music if the companies aren't selling? Don't they deserve to be paid for their work? They don't want people to be able to share files without paying for it. But on the other hand, the file sharing sites and technology companies that develop this technology, they say it's wrong to restrict all uses of the technology just to protect copyright. Do you see their argument? They want this free flow of information, this sharing of ideas and information on the internet, which they say, well, is what's led to some of the most recent technological advances in the world. Ok, vậy thì như nào sẽ trả tiền cho các nhạc sĩ, và nếu như các công ty này không có bán được nhạc nữa, không có kinh doanh được nữa, những nhạc sĩ này họ xứng đáng đi được trả tiền, và những người đưa ra ý kiến thì không muốn cho cái việc chia sẻ file trở nên phổ biến mà người ta không cần phải trả tiền cho cái việc đó. Và ngược lại thì những cái trang chia sẻ file và những công ty công nghệ thì họ đã nói rằng là nó không có đúng khi mà chúng ta hạn chế tất cả những cái việc truy cập vào cái công nghệ chỉ để bảo vệ bản quyền của bản nhạc. Và cái cuộc tranh luận ở đây là họ muốn dòng chảy thông tin một cách tự do, và cái việc mà chia sẻ những cái ý tưởng cũng như là những thông tin trên mạng internet, cái điều mà họ nghĩ là nó sẽ dẫn đến những cái tiến bộ trong công nghệ trên khắp thế giới. Restricting internet sharing, they argue, will not just limit file sharing, but limit innovation as well. Then there's this whole other group of people who feel that there is really nothing you can do to seriously reduce copyright infringement. People will continue to do it because they can. And we need to look
to new models for how to pay artists and the companies that support them. That restricting file sharing just won't work. So, these are the issues that we'll be discussing in our study groups later, okay? Và cái việc mà hạn chế chia sẻ trên internet thì họ nói rằng là điều này không chỉ là giới hạn cái việc chia sẻ file mà còn giới hạn đổi mới. Và có một cái nhóm người khác thì họ cảm thấy rằng bạn không thể làm gì cả để thực sự là giảm được cái việc vi phạm bản quyền. Mọi người sẽ vẫn tiếp tục làm điều đó bởi vì họ có thể làm. Và chúng ta phải tìm kiếm những cái cách khác để trả tiền cho nghệ sĩ cũng như là các công ty mà các công ty của các nghệ sĩ này. Cái việc mà và đây là những cái vấn đề mà chúng ta sẽ thảo luận trong những cái nhóm học tập lần tới. Okay. First, how has the way you listen to and buy music changed in recent years? What do you think about music file sharing? And what can we do, if anything, to reduce copyright infringement when it comes to file sharing? Okay, so that's it for today. I'll see you later for these study groups. Đầu tiên thì cách bạn nghe và mua nhạc nó đã thay đổi như thế nào trong những năm gần đây? Bạn nghĩ gì về việc chia sẻ file? Và điều gì bạn có thể làm nếu như bạn có thể để gọi là hạn chế cái việc vi phạm bản quyền về chia sẻ file? Và đó là tất cả cho tôi muốn nói, những gì tôi muốn nói vào ngày hôm nay. Và hẹn gặp lại các bạn.